Xin chào cả nhà. Sáng nay mình về ruộng để bón phân độc nhất cho lúa. Lúa mình nay được 10 ngày rồi. Phân mình giác mình chia đều đều hết cả nhà. Mình hốc phân mình xạ. Đổ phân thúng xạ nhà ơi. Xạ bón phân lúa được 10 ngày rồi. Dạ không có sáng này không có gió đỡ, sợ chiều gió quá gió phải sáng.